Hello tất cả mọi người đã quay lại với kênh Anh Minh Review. Cuối tập trước, sau khi đi cùng Lâm Hâm vào phòng đấu giá, hai người Long Hạo Thần và Lý Hinh đã thuận lợi vào được phòng VIP tại đây. Trong buổi đấu giá này cũng không có món đồ nào lục được vào mắt của Long Hạo Thần. Nhưng mà với Hạo Nguyệt thì khác, khi thấy một khối thạch cầu được đưa lên đấu giá, thì tâm tình của nó bỗng trở nên kích động. Khi Hạo Nguyệt đem suy nghĩ của mình thông qua khế ước nói cho Long Hạo Thần biết, thì hắn liền biết món đồ vật kia đối với Hạo Nguyệt rất quan trọng. Đang muốn ra tay mua cho Hạo Nguyệt, nhưng lại nghe thấy giá của món đồ này tới 1.000 tinh thạch làm cho Long Hạo Thần bỗng chốc đờ người lại. Thấy biểu hiện đó của Long Hạo Thần, Lâm Hâm liền lên tiếng cho hắn mượn tiền, để lấy cứ đàm phán điều kiện với Long Hạo Thần. Nhưng lúc Hạo Thần đang do dự thì Lý Hinh lại lấy tiền của mình ra mua khối thạch cầu đó. Thạch cầu đã mua xong, Long Hạo Thần đang định rời đi, thì Lâm Hâm liền gọi hắn lại rồi nói, ta muốn đánh cược với ngươi một trận. Nghe thấy Lâm Hâm nói đánh cược, Long Hạo Thần vẫn chưa hiểu gì thì Lâm Hâm đã nói tiếp. Ở đây ta có bình thuốc chứa 3 loại đan dược có giá trị cực cao, nếu như ngươi tiến vào top 3 thì lúc ấy nhận ta vào đội là được, còn nếu không thì bình thuốc này ta tặng cho ngươi, còn tác dụng của thuốc này như thế nào thì trong đó có mấy tờ giấy hướng dẫn sử dụng rồi. Suy nghĩ một lát, Long Hạo Thần cũng chấp nhận với yêu cầu đó của Lâm Hâm, sau đó hắn liền cùng Lý Hinh rời đi. Một lát sau hai người bọn họ đã về tới tử quán. Vừa vào phòng, Long Hạo Thần liền lấy khối thạch cầu kia ra cho Hạo Nguyệt. Xem xét một lúc Hạo Nguyệt liền nuốt khối thạch cầu này vào bụng. Sau đó nó nói với Long Hạo Thần là muốn trở về thế giới của mình, trong thời gian tới Long Hạo Thần sẽ không thể triệu hồi nó ra được, còn thời gian bao lâu thì nó cũng không biết. Nghe Hạo Nguyệt nói vậy Long Hạo Thần cũng có đôi chút buồn, nhưng hắn biết chắc Hạo Nguyệt có việc rất quan trọng nên mới như thế, nên cuối cùng hắn cũng để cho Hạo Nguyệt rời đi. Hạo Nguyệt vừa rời đi thì Long Hạo Thần liền mở bình thuốc mà Lâm Hâm đưa cho để xem. Khi mới đọc tờ hướng dẫn sử dụng liền khiến cho Long Hạo Thần thất kinh, vì tác dụng của 3 loại đan dược này phi thường khủng bố. Một loại sử dụng thì khi tu luyện có thể tăng thêm 10 linh lực, một loại thì sau khi sử dụng liền khôi phục 200 điểm linh lực trong 10 giây, còn một loại thì để thăng sức chiến đấu thêm 20% trong vòng 30 giây. Ngày hôm sau Long Hạo Thần cùng Lý Hinh đi đến khu báo danh thi đấu thì gặp lại Dạ Hoa ở đây. Sau khi đưa Long Hạo Thần và Lý Hinh đi đăng ký xong, Dạ Hoa liền đưa hai người trở về phòng nghỉ ngơi. Một lúc sau đó, Dạ Hoa tiến đến phòng Long Hạo Thần hỏi qua hắn về các sự tình trong cuộc thí luyện vừa rồi. Thế là Long Hạo Thần ngồi kể tất cả các sự việc phát sinh cho Dạ Hoa nghe, từ việc đám người giết được Bích Lục Song Đao Ma, cho đến việc hứa hẹn cùng Lâm Hâm, cùng bình đan dược mà hắn đưa cho. Về phía Dạ Hoa, khi biết được đám người Long Hạo Thần giết được Bích Lục Song Đao Ma thì vui mừng không thôi, nhưng sau khi nghe đến việc cùng Lâm Hâm đánh cược thì sắc mặt hắn âm trầm lại. Theo như Dạ Hoa nói là tên Lâm Hâm kia nhìn trúng tiềm lực của Long Hạo Thần, nên muốn dựa vào Long Hạo Thần để tiến vào Liệp Ma Đoàn. Nhưng mà Long Hạo Thần đã đánh cược xong, nên hắn cũng không nói thêm gì nữa, rồi bảo Long Hạo Thần đưa đan dược mà Lâm Hâm đưa cho ra xem thử. Cầm bình đan dược trên tay, sắc mặt Dạ Hoa cũng thêm nét tươi cười khi biết tên Lâm Hâm này cũng không keo kiệt, tất cả đan dược đều là cấp 4, mà tác dụng thì rất phù hợp cho lần thi tuyển lần này. Đến sáng hôm sau, cuộc tranh tài cũng đã tới, Dạ Hoa liền dẫn theo Long Hạo Thần và Lý Hinh đến Thánh Minh Thí Luyện Tràng. Tại đây Dạ Hoa đã gặp lại hai cha con Quỷ Ảnh và Quỷ Vũ. Vừa thấy Quỷ Ảnh, Dạ Hoa sắc mặt đã hàm hàm sát khí nói, tốt nhất ngươi nên cầu nguyện cho con ngươi không gặp phải Long Hạo Thần. Đến lúc đó mà thu thì tốt nhất ngươi nên rửa mặt cho sạch tránh bẩn tay ta. Nghe Dạ Hoa nói vậy, Quỷ Ảnh giận tím mặt, hắn đang định đáp trả thì Dạ Hoa đã dẫn Long Hạo Thần và Lý Hinh tiến vào trong rồi. Vừa tiến vào trong, hai người liền bất ngờ trước quy mô hoành tráng của đấu tràng này. Mà lúc các tuyển thủ cũng đã đến đông đủ, thì có một thanh âm trên đài hội nghị vang lên, tuyên bố cuộc thi tuyển vòng đấu loại chính thức bắt đầu.